quý cô chú anh chị và các bạn, thì em đang có mặt tại quảng trường Hùng Dương, phường Bạc Liêu, tỉnh Cà Mau. Thì tối nay là đêm 29 âm lịch, cũng là đêm đón giao thừa tại quảng trường Hùng Dương, phường Bạc Liêu, tỉnh Cà Mau nhé. Thì 8 giờ thì sẽ làm lễ khai mạc, và vào lúc 9 giờ 30 thì sẽ bắn pháo bông chào đón năm mới. Ở giờ này thì khá đông bà con ở Bạc Liêu đến vui chơi nè quý cô chú chị, đông nghẹt luôn. Đó thì bây giờ là ở trên sân khấu, là bây giờ chương trình cũng đã bắt đầu. Đối với tỉnh Cà Mau, đặc biệt Đại hội Đảng bộ tỉnh Cà Mau lần thứ nhất nhiệm kỳ 2025 tiếp tục duy trì sản xuất lúa đạt hơn 1,9 triệu tấn, vượt kế hoạch. Nhiều mô hình lúa cụ thể như là tốc độ tăng trưởng bằng 5,2%, duy trì sản lượng ổn định đóng góp quan trọng cho sản lượng nâng cao cái năng lực cạnh tranh, đồng thời thì cũng cái tỷ trọng 8% thì còn thời gian ở các bộ thành tôi với công trình này